Giữa lúc xung đột ở nước láng giềng vẫn sục sôi, Nga tập trận mô phỏng không chiến với Belarus. Tại Ukraine, Odessa mất điện nước sau không kích. Nhiều tòa nhà ở Bakhmut bốc cháy giữa giao tranh khốc liệt. Đất nước đỏ lửa, ông Zelensky nhấn mạnh chỉ có vũ khí mới vô hiệu hóa những kẻ cực đoan. Chuyên gia chỉ ra phương Tây gạt bỏ điều cấm kỵ cuối cùng, đưa chìa khóa vàng cho Ukraine quét sạch bóng quân Nga. Business News đưa tin Mỹ quyết định cấp xe tăng cho Ukraine để che giấu rạn nứt của NATO. Ông Trump kêu gọi ông Biden chấm dứt cuộc chiến điên rồ ở Ukraine, cảnh báo sau xe tăng là vũ khí hạt nhân. Một số tin tức đáng chú ý khác. Thổ Nhĩ Kỳ nói khôi phục đối thoại với Thụy Điển, Phần Lan là vô nghĩa. Làn sóng biểu tình phản đối Tổng thống Peru lan rộng. Ở cuối bản tin, chiêm ngưỡng màn trình diễn ánh sáng lộng lẫy ở Trung Quốc nhân dịp Tết Nguyên đán. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Đài truyền hình VOEN, cơ quan thông tấn chính thức của Bộ Quốc phòng Belarus, đã phát sóng video về cuộc tập trận chung của lực lượng không quân nước này và Nga. Video cho thấy các máy bay phản lực và trực thăng quân sự mô phỏng các trận không chiến trên các cánh đồng và khu rừng. Theo Reuters, các khu vực này được cho là nằm ở xung quanh thao trường huấn luyện không quân Ruzhany thuộc phía tây Belarus, cách biên giới Ba Lan khoảng 60 km và cách Ukraine 90 km. Belarus cho biết cuộc tập trận không quân kéo dài 2 tuần, bắt đầu từ ngày 16 tháng 1, chủ yếu có tính chất phòng thủ, đồng thời là bước chuẩn bị cho các nhiệm vụ chiến đấu trong tương lai. Tuy nhiên, diễn biến trên xảy ra lúc có nhiều lo ngại, Nga đang thúc đẩy Belarus tham gia vào cuộc xung đột ở Ukraine. Điện Kremlin đã phủ nhận việc gây sức ép buộc Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đóng vai trò tích cực hơn trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Tại mặt trận Ukraine, mưa bom bão đạn vẫn càn quét mỗi ngày. Reuters đưa tin, hôm 26 tháng 1, người dân thành phố Odessa thuộc miền Tây Nam Ukraine đã xếp hàng để lấy nước giữa lúc khu vực mất nguồn cung cấp điện nước. Sau khi Nga tiến hành cuộc không kích vào cơ sở hạ tầng quan trọng, các trung tâm cấp nước di động đã được giới chức thành phố triển khai tạm thời. Tatiana, một bà mẹ 5 con, chuyển từ thành phố Kherson đến Odessa cho biết các con của cô đã dần ổn định tâm lý sau những ảnh hưởng từ xung đột. Trong lúc đợi đến lượt, cô chia sẻ, chúng ta phải trả giá đắt cho chiến sự, vẫn còn nhiều vấn đề tồn đọng. Chúng tôi hy vọng tất cả điều tồi tệ sẽ qua đi và các nhà tâm lý học sẽ giúp bọn trẻ ổn định tinh thần. Sau cuộc tấn công bằng tên lửa hôm nay, tôi cảm thấy mọi thứ trở nên đáng sợ hơn. Chúng tôi mất điện, nước và lũ trẻ lại bắt đầu hoảng loạn. Theo Reuters, vào hôm 25 tháng 1, UNESCO, cơ quan văn hóa của Liên Hợp Quốc, đã chỉ định trung tâm lịch sử của thành phố Odessa, địa điểm có di sản thế giới đang gặp nguy hiểm. Volodymyr, một bác sĩ chăm sóc các trường hợp khẩn cấp cho biết, giữa làn pháo kích dữ dội của quân đội Nga, người dân Odessa bất lực trong việc bảo vệ các di tích lịch sử của thành phố. Odessa là một trong những trung tâm du lịch chính của Ukraine trước khi xung đột nổ ra. Giới chức Ukraine cho biết, Nga đã mở nhiều đợt tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái vào hôm 26 tháng 1, khiến 11 người thiệt mạng, làm hư hại hàng chục tòa nhà và cơ sở năng lượng ở nhiều khu vực. Quân đội Ukraine đã công bố cảnh quay bằng máy bay không người lái cho thấy lửa và khói bốc lên từ một tòa chung cư ở thị trấn tiền tuyến phía đông Bakhmut, Reuters cho biết. Đoạn video cho thấy một căn hộ bên trong tòa nhà chung cư bị cháy, khói bốc lên mù mịt. Một cảnh quay khác ghi lại hình ảnh người dân xách các xô nước trên con đường vắng vẻ. Theo Reuters, thị trấn Bakhmut đang là tâm điểm cuộc xung đột. Tại đây, lính đánh thuê Wagner của Nga và lực lượng Ukraine đang giao tranh ác liệt. Tạp chí Der Spiegel dẫn thông tin từ cơ quan tình báo nước ngoài của Đức BND cho biết, quân đội Ukraine đang mất hàng trăm binh sĩ mỗi ngày tại trận địa Bakhmut. BND cảnh báo rằng, việc lực lượng Nga giành được Bakhmut sẽ gây ra những hậu quả đáng kể, mở đường cho Nga đạt được những bước tiến xa hơn. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky hôm 26 tháng 1 đã nói rằng Kyiv cần có thêm vũ khí để chống lại hỏa lực của Nga. Mọi tên lửa của Nga nhắm vào các thành phố của chúng tôi, mọi máy bay không người lái của Iran mà những kẻ cực đoan sử dụng. Tất cả đều là lý lẽ giải thích tại sao chúng tôi cần nhiều vũ khí hơn. Chỉ có vũ khí mới vô hiệu hóa được những kẻ cực đoan, ông nói.
Nhà lãnh đạo cũng nhấn mạnh, chiến thắng trong trận Donbass là rất quan trọng. Đây là chìa khóa để làm suy yếu quân đội Nga trên khắp Ukraine. Tôi cảm ơn tất cả đơn vị quân đội đã ra sức làm suy kiệt quân Nga. Moscow càng lùi bại trong trận chiến giành Donbass, sức mạnh tổng thể của họ sẽ càng yếu đi. Theo Reuters, trong tuần qua, Tổng thống Zelensky đã cách chức hơn chục quan chức sau một loạt vụ bê bối và cáo buộc hối lộ. Các nhà phân tích chính trị cho rằng ông Zelensky cần cho các đối tác phương Tây và những người dân Ukraine đang mệt mỏi vì xung đột thấy rằng ông nghiêm túc trong việc trừng phạt những kẻ sai trái. Hồi đầu tuần, Tổng thống đã tuyên bố các quan chức và đại biểu Quốc hội Ukraine từ nay về sau chỉ được phép rời khỏi đất nước khi thực hiện công việc của chính phủ. Vào hôm 26 tháng 1, ông đã nhắc lại quy định này. Bộ trưởng Quốc phòng Canada Anita Anand cho biết hôm 26 tháng 1, nước này sẽ gửi 4 xe tăng chiến đấu Leopard 2 tới Ukraine. Động thái trên diễn ra sau khi Đức tuyên bố cho phép các nước khác tái xuất khẩu xe tăng do Berlin sản xuất. Phát biểu trước báo giới ở Ottawa, bà Anandi nói, sự đóng góp của chúng tôi cùng các đồng minh và đối tác sẽ giúp ích đáng kể để quân đội Ukraine tự vệ trong cuộc xung đột với Nga. Nữ bộ trưởng nói thêm rằng, các thành viên của lực lượng vũ trang Canada sẽ được triển khai để huấn luyện binh sĩ Ukraine, vận hành và bảo dưỡng xe tăng. Canada có thể tặng thêm 2 xe tăng cho Kyiv trong tương lai. Điều này tùy thuộc vào quá trình đàm phán với các đồng minh. Thông báo của Canada được đưa ra sau khi Hoa Kỳ tuyên bố cấp cho Ukraine 31 xe tăng chiến đấu tiên tiến nhất Abrams. Đức cũng cho biết sẽ gửi trước cho Kyiv 14 xe tăng Leopard 2 có sẵn trong kho dự trữ của mình. Thành viên nghiên cứu an ninh châu Âu tại Viện Thống nhất Hoàng gia F. Arnold cho biết, xe tăng M1 Abrams của Mỹ, Challenger 2 của Anh và Leopard 2 của Đức có thể là chìa khóa để Ukraine quét sạch lực lượng Nga ra khỏi lãnh thổ. Chia sẻ với Reuters hôm 26 tháng 1, ông Arnold nói, xe tăng như một mảnh ghép cuối cùng trong trò chơi ghép hình của Ukraine, giúp nước này có thể thúc đẩy các cuộc tấn công. Theo vị chuyên gia, các động thái dứt khoát của Đức và Mỹ vừa qua đã gạt bỏ một trong những điều cấm kỵ cuối cùng của phương Tây trong việc viện trợ cho Ukraine. Đó là cấp vũ khí có mục đích chủ yếu là tấn công hơn phòng thủ. Phương Tây trước đây luôn ngần ngại gửi vũ khí tấn công hạng nặng vì sợ khiêu khích cường quốc hạt nhân Nga. Ông Arnold nhận định, Nga không thể leo thang chiến sự hơn nữa, diễn biến tại Kherson là một ví dụ tiêu biểu. Nga đã nói rằng việc phương Tây cấp xe tăng cho Ukraine chính là bằng chứng cho sự can dự trực tiếp ngày càng tăng của Mỹ và châu Âu vào cuộc xung đột. Ukraine được cho là đang tiếp tục kêu gọi các đối tác viện trợ tiêm kích thế hệ thứ tư như F-16 của Mỹ sau khi được cấp xe tăng chủ lực. Sputnik News dẫn thông tin từ truyền thông Mỹ cho biết, cả Tổng thống Joe Biden và Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đều băn khoăn về quyết định gửi xe tăng chiến đấu chủ lực cho Ukraine. Tuy nhiên, cả hai đều bị thuyết phục sau khi Ngoại trưởng Antony Blinken giải thích rằng đó là nỗ lực cần thiết để hàn gắn vết nứt trong Liên minh NATO. Theo các báo cáo, ông Austin và Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ, tướng Mark Milley, đều tin rằng việc cung cấp cho Ukraine xe tăng M1 Abrams sẽ không có lợi cho Kyiv trên chiến trường vì chúng vốn đắt tiền, khó vận hành và bảo trì. Những bình luận công khai của ông Austin trong những tuần gần đây đã nêu rõ quan điểm đó. Khi được hỏi liệu Mỹ có gửi xe tăng Abrams cho Ukraine hay không, vị bộ trưởng đã nhiều lần nhấn mạnh, Washington muốn tập trung cung cấp những gì Kyiv cần để đạt thành công nhanh chóng. Tuy nhiên, Ukraine không chỉ yêu cầu Mỹ cung cấp xe tăng mà còn kêu gọi các cường quốc NATO khác làm điều tương tự. Đức là quốc gia đối mặt với áp lực cho phép các nước khác gửi xe tăng chủ lực Leopard 2 mà Berlin sản xuất cho Ukraine. Đức đã tỏ ra chần chừ. Theo Sputnik News, Ngoại trưởng Blinken đã nói với Bộ trưởng Austin và Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ, tướng Mark Milley rằng lời hứa cung cấp xe tăng Abrams cho Ukraine sẽ buộc Đức phải có động thái tương tự. Điều này giúp hàn gắn rạn nứt ngày càng tăng trong liên minh. Các giới chức hàng đầu đã thuyết phục Tổng thống Biden nên làm như vậy và ông đã gật đầu. Tuy nhiên, Kyiv sẽ không nhận được phiên bản tốt nhất của Abrams. 31 xe tăng mà Mỹ cung cấp cho Ukraine sẽ không có lớp áo giáp tiên tiến nhất được làm từ hỗn hợp bí mật mà Quốc hội cấm xuất khẩu sang các quốc gia khác. Sputnik chỉ ra sự chia rẽ trong NATO vốn dĩ đã nảy sinh từ các cuộc đàm phán căng thẳng trước khi xung đột ở Ukraine nổ ra vào tháng 2 năm 2022. Mỹ từ chối nghiêm túc thực hiện các yêu cầu của Nga, trong khi các đồng minh NATO ở châu Âu ưu tiên đàm phán với Moscow. Sau khi xung đột bắt đầu, căng thẳng về việc tẩy chay nguồn năng lượng của Nga đã diễn ra tương tự, xuất phát từ sự bất bình đẳng. Vốn dĩ, Mỹ có khả năng khắc phục thiệt hại tốt hơn so với châu Âu.
Theo Sputnik News, trong một bài đăng trên nền tảng mạng xã hội Sự thật của mình hôm 26 tháng 1, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã kêu gọi lãnh đạo đương nhiệm Joe Biden chấm dứt cuộc chiến điên rồ ở Ukraine trước khi nó dẫn đến khả năng các nước dùng đến vũ khí hạt nhân. Đầu tiên là xe tăng, sau đó là vũ khí hạt nhân. Hãy kết thúc cuộc chiến điên rồ này ngay bây giờ. Đó là điều dễ thực hiện, ông Trump nhấn mạnh. Thông điệp trên được cựu Tổng thống Mỹ đưa ra trực chỉ vào quyết định viện trợ xe tăng chủ lực M1 Abrams cho Ukraine của chính quyền Biden. Kể từ tháng 2 năm 2022, ông Trump đã liên tục chỉ trích những nguy hiểm nảy sinh do sự hỗ trợ mà Washington dành cho Kyiv. Trong cuộc phỏng vấn với nhật báo Commercial hôm 26 tháng 1, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov đã nói rằng Mỹ đang ảnh hưởng đến triển vọng nối lại các cuộc đối thoại chiến lược song phương do không theo đuổi cách tiếp cận phù hợp đối với lằn ranh đỏ mà Moscow vạch ra. Ông Ryabkov nhấn mạnh, các bên đã thể hiện cách tiếp cận cân bằng đối với lằn ranh đỏ về an ninh của nhau vào những thời điểm nhất định trong chiến tranh lạnh. Ngày nay, hành động thiếu trách nhiệm của Washington chắc chắn đã ảnh hưởng đến triển vọng nối lại quan hệ chiến lược với Nga. Nhà ngoại giao cấp cao của Moscow lưu ý thêm, đã có một số thăng trầm trong nỗ lực kiểm soát vũ khí trong giai đoạn chiến tranh lạnh. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, sau cuộc biểu tình ở Stockholm, Thụy Điển trong tháng này, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu hôm 26 tháng 1 đã nói rằng thật vô nghĩa khi tổ chức cuộc họp ba bên với Thụy Điển và Phần Lan về việc cho phép hai nước này gia nhập NATO. Cuộc họp đó sẽ chẳng có ý nghĩa gì trong hoàn cảnh hiện tại. Mục đích của cơ chế ba bên là gì? Chúng tôi cân nhắc các điều khoản thỏa thuận và xem xét Phần Lan, Thụy Điển thực hiện ra sao. Tuy nhiên, tình hình hiện tại đã cản trở tiến trình này. Chúng tôi tạm ngừng các cuộc họp vì chúng tôi không lành mạnh. Phát biểu tại một cuộc họp báo, ông Cavusoglu cũng cho biết không có đề nghị nào về việc đánh giá riêng biệt tư cách thành viên NATO của Thụy Điển và Phần Lan. Thủ tướng Thụy Điển Ulf Kristersson đã nói rằng ông muốn khôi phục đối thoại với Thổ Nhĩ Kỳ sau khi Ankara hoãn vô thời hạn các cuộc đàm phán ba bên về tư cách thành viên NATO với Thụy Điển và Phần Lan. Reuters đưa tin, hôm 26 tháng 1, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã đón tiếp Thủ tướng Iraq Mohammed Shia al-Sudani tại cung điện Elysee ở Paris. Sau cuộc gặp, ông al-Sudani đã viết trên Twitter cho biết hai nhà lãnh đạo đã ký thỏa thuận đối tác chiến lược, đưa ra một lộ trình mở rộng quy mô hợp tác song phương trong nhiều lĩnh vực. Chúng tôi sẽ tiếp tục làm việc với đối tác trên thế giới để xây dựng các mối quan hệ nghiêm túc, cho phép Iraq thực hiện cải cách kinh tế và phát triển bền vững, vị Thủ tướng nhấn mạnh. Được biết, ông al-Sudani nhậm chức thủ tướng vào tháng 10, sau hơn một năm chính trị ở Iraq tê liệt. Ngoại trưởng Serbia Ivica Dačić đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu tại Ankara. Theo Reuters, phát biểu trong cuộc họp báo hôm 26 tháng 1, ông Ivica Dačić cho biết Serbia sẽ không tham gia các biện pháp trừng phạt Nga vì nước này cần đảm bảo lợi ích của mình, nhất là quan hệ hợp tác kinh tế. Ông nói thêm, quyết định của Serbia cũng bị ảnh hưởng bởi các vấn đề mà chúng tôi đang đối mặt liên quan đến chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ, đặc biệt là nút thắt Kosovo. Nga đang hỗ trợ chúng tôi về mặt này. Vị Ngoại trưởng nhấn mạnh rằng việc áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Nga sẽ gây bất lợi cho lợi ích của Serbia. Ông cũng bày tỏ mong muốn Thổ Nhĩ Kỳ đóng một vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy ổn định và hòa bình trong khu vực, do nước đây có sức ảnh hưởng đối với Kosovo. Theo Reuters, Bộ trưởng Khí hậu Đan Mạch Dan Jorgensen hôm 25 tháng 1 đã đến thăm vùng Afar của Ethiopia. Nơi đây được biết là một trong những khu vực hạn hán và sẽ tiếp nhận các gói viện trợ sau khi thỏa thuận hòa bình nhằm chấm dứt cuộc xung đột tại nước này được ký kết hồi tháng 11 năm 2022. Trước đó, bất đồng giữa thành phố Addis Ababa và chính quyền Tigray đã làm bùng nổ cuộc xung đột ở Ethiopia vào hồi tháng 11 năm 2020. Sự việc nói trên đã đẩy hàng trăm nghìn người rơi vào nạn đói, hàng chục nghìn người thiệt mạng và hàng triệu người phải di dời trên khắp miền Bắc Ethiopia. Uro Konozo, người đã phải đến Trung tâm hỗ trợ thực phẩm của chương trình Lương thực Thế giới mỗi ngày để nhận viện trợ lương thực cho bản thân cô và 6 đứa con cho biết. Chúng tôi hoàn toàn phụ thuộc vào thực phẩm cứu trợ. Hiện gia đình cô đang phải sống trong một căn lều tạm bợ ở ngôi làng có tên là Biu. Sau nhiều lần tiến hành các cuộc đàm phán, chính phủ liên bang của Ethiopia và Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray, một đảng chính trị do lực lượng nổi dậy cầm quyền, đã đồng ý ký kết lệnh ngừng bắn vào ngày 2 tháng 11 năm 2022, chấm dứt xung đột tại khu vực này.
Theo Reuters, vào ngày 25 tháng 2, hàng nghìn người đã phải xuống đường ở Lima nhằm kêu gọi Tổng thống Peru Dina Boluarte từ chức. Sự việc diễn ra trong bối cảnh làn sóng biểu tình trở nên tồi tệ nhất trong ít nhất 2 thập kỷ qua ở quốc gia vùng Andes. Những người tham gia cuộc biểu tình đã phản đối chính quyền của tân Tổng thống Dina Boluarte, yêu cầu tổ chức các cuộc bầu cử mới sớm, đóng cửa quốc hội và thay đổi hiến pháp mới, thay thế hiến pháp thân thiện với thị trưởng, có từ thời ông Alberto Fujimori vào những năm 1990. Các cuộc biểu tình nổ ra sau vụ cựu Tổng thống Pedro Castillo của Peru bị phế truất hồi tháng 12 năm ngoái và khiến cho hơn 50 người thiệt mạng. Theo báo cáo từ chính phủ nước này, các cuộc biểu tình đã gây thiệt hại nặng nề, trong đó lĩnh vực sản xuất thiệt hại hơn 516 triệu đô và 3 tỷ đô thiệt hại về cơ sở hạ tầng. Kể từ ngày 19 tháng 1 năm 2023, phần lớn người tham gia biểu tình tập trung chủ yếu ở thủ đô Lima của Peru. Trong khi đó, những người bất đồng từ các khu vực khác ở nước này cũng tập trung cho cuộc tuần hành tiếp quản Lima và yêu cầu đương kim tổng thống từ chức. Chuyển sang các tin tức khác. Hàng nghìn người Úc đã tập trung tại thủ phủ các bang trên các bãi biển và khắp cảng Sydney vào hôm thứ Năm ngày 26 tháng 1 để kỷ niệm Quốc khánh Úc. Tuy nhiên, cũng có những cuộc tuần hành phản đối ngày lễ này. Phát biểu tại buổi lễ chào cờ và trao quyền công dân cho người bản địa ở thủ đô Canberra của Úc, Thủ tướng Anthony Albanese đã vinh danh những người bản địa, hậu duệ của các thổ dân đã sinh sống ở Úc cách đây ít nhất là 65.000 năm. Ông Albanese cho biết, công dân Úc thừa hưởng một đặc quyền mà không nơi nào khác trên thế giới có được. Đó là họ chia sẻ lục địa này với các nền văn hóa bản địa được tiếp nối liên tục, lâu đời nhất hành tinh. Ngày Quốc khánh Úc năm nay diễn ra trong khi chính phủ Đảng Lao động Trung tả của Thủ tướng Albanese lên kế hoạch tổ chức trưng cầu dân ý về việc công nhận người dân bản địa trong hiến pháp và yêu cầu tham khảo ý kiến của họ về các quyết định ảnh hưởng đến cuộc sống của người thổ dân. Được biết, theo truyền thống, người Úc kỷ niệm ngày Quốc khánh vào hôm 26 tháng 1 với bia và tiệc nướng. Nhưng hàng nghìn người đã xuống đường phản đối trong những năm gần đây vì ngày 26 tháng 1 đánh dấu cuộc đổ bộ của những người định cư Anh đầu tiên tới châu lục vào năm 1788. Đối với người bản địa, chiếm khoảng 4% dân số Úc, ngày này là ngày khởi đầu cho cuộc xua đuổi tổ tiên của họ. Một số thậm chí còn gọi nó là ngày xâm lược và yêu cầu thay đổi ngày lễ. Đợt không khí lạnh tấn công khắp Afghanistan đã khiến hơn 100 người thiệt mạng và ngay cả đô thị lớn ở thủ đô Kabul cũng đang chật vật ứng phó. Nhiều cư dân Kabul ngày 25 tháng 1 chia sẻ với Reuters về hoàn cảnh khó khăn giữa điều kiện thời tiết khắc nghiệt, tuyết phủ trắng xóa. Một cư dân từ quận Kate-Yesaki thuộc Kabul cho biết, chúng tôi gặp quá nhiều vấn đề giữa thời tiết lạnh giá như thế này. Chúng tôi không có than, không có bếp và trẻ em cũng không có áo ấm để mặc. Một quan chức thuộc Cơ quan Quản lý Thiên tai Afghanistan cho biết, sự kết hợp của thời tiết lạnh giá, lũ lụt, hỏa hoạn và ngạt khí ga đã khiến cho 158 người thiệt mạng trên khắp cả nước kể từ ngày 10 tháng 1 năm nay. Mùa đông lạnh nhất trong 15 năm qua với nhiệt độ giảm xuống tới âm 34 độ C cũng làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng kinh tế mà Afghanistan đang phải đối mặt trong bối cảnh sự viện trợ bị cắt giảm sau khi Taliban nắm quyền kiểm soát đất nước. Ở Đông Á, từ hôm 25 tháng 1, đợt giá lạnh nghiêm trọng đã bắt đầu càn quét nhiều quốc gia trong khu vực này. Ghi nhận tại Nhật Bản, nền nhiệt giảm sâu kỷ lục. Tuyết phủ dày gần 1 mét, khiến hoạt động giao thông gián đoạn trên diện rộng và làm ít nhất một người thiệt mạng. Theo truyền thông địa phương, các hãng hàng không Nhật Bản đã thông báo hủy hàng trăm chuyến bay nội địa trong ngày 24 và 25 tháng 1 do gió mạnh và tầm nhìn bị hạn chế do tuyết. Trong khi đó, Tập đoàn Đường sắt Nhật Bản cho biết các chuyến tàu cao tốc giữa một số tỉnh phải tạm ngừng. Nhiều phương tiện cũng bị mắc kẹt trên các tuyến đường chính khắp cả nước. Cơ quan khí tượng Nhật Bản dự báo tuyết sẽ tiếp tục rơi ở các vùng duyên hải miền Bắc và miền Đông đất nước, đồng thời cảnh báo người dân hết sức cẩn trọng với bão tuyết, biển động và đường trơn trượt. Tài khoản Facebook và Instagram của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ sớm được khôi phục. Đây là thông tin đáng chú ý được tập đoàn Meta thông báo mới đây. Các tài khoản của ông Trump đã bị khóa kể từ sau vụ bạo loạn điểm Capitol hôm 6 tháng 1 năm 2021. Ông Nick Clegg, giám đốc quan hệ toàn cầu của Meta, cho biết vào hôm 25 tháng 1. Chúng tôi cho rằng các rủi ro đối với an toàn của cộng đồng đã giảm đáng kể. Do đó, chúng tôi sẽ khôi phục tài khoản Facebook và Instagram của ông Trump trong những tuần tới. Nhưng chắc chắn điều này sẽ đi kèm với các biện pháp để ngăn chặn việc vi phạm tái diễn. Theo ông Clegg, tài khoản của ông Trump có thể sẽ tiếp tục bị khóa 2 năm nếu cựu tổng thống có các vi phạm tương tự trong tương lai. Bình luận về quyết định của Meta trên mạng xã hội Truth Social, ông Trump cho biết Facebook đã mất hàng tỷ đô la giá trị khi không có sự xuất hiện của ông.
Điều như vậy là không nên xảy ra một lần nào nữa với một tổng thống đương nhiệm hay bất kỳ ai không đáng bị phạt. Cựu tổng thống nhấn mạnh. Đồng thời, ông nói thêm ông sẽ tiếp tục sử dụng Truth Social, mạng xã hội do ông sáng lập. Tài khoản trên nền tảng này của ông Trump hiện chưa có đến 5 triệu lượt theo dõi. Trong khi đó, trước khi bị khóa, các tài khoản Facebook và Instagram của ông lần lượt có 34 triệu và 23 triệu người theo dõi. Gần đây, Twitter đã khôi phục tài khoản của cựu tổng thống sau 2 năm bị khóa, do cũng liên quan đến vụ bạo loạn ở Điện Capitol. Tại Trung Quốc, hàng nghìn người đi du xuân đã tập trung ở quảng trường thành phố Hạch Bích, tỉnh Hà Nam để chiêm ngưỡng màn trình diễn ánh sáng vô cùng đặc sắc. Lễ hội mùa xuân năm 2023, chuỗi sự kiện hoành tráng của Trung Quốc để đón mừng Tết Nguyên đán, đang diễn ra tưng bừng hơn mọi năm, sau khi nước này nới lỏng các quy định về hạn chế Covid-19. Năm nay, ở nhiều đô thị như Hạch Bích, các màn trình diễn ánh sáng được kết hợp cẩn thận với kiến trúc của thành phố để bữa tiệc thị giác không chỉ là thắp sáng bầu trời đêm, đem lại khung cảnh mãn nhãn cho mọi người, mà qua đó còn có thể giới thiệu văn hóa, câu chuyện và làm nổi bật các khía cạnh của lịch sử, theo đài CCTV. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình kỳ sau.